dù sinh ra ở Việt Nam, Trung Quốc, Nhật Bản, Ai Cập hay châu Âu, con người đều có một phản ứng gần như giống nhau khi đứng trước một người vừa qua đời. Họ hạ thấp giọng nói, bước đi chậm hơn và họ tránh cười đùa. Rồi gần như nền văn minh nào cũng tạo ra một nghi lễ dành cho người chết. Tại sao vậy? Vì sao cái chết, một sự kiện tự nhiên nhất của cuộc đời, lại được bao quanh bởi nhiều nghi thức đến thế? Hôm nay, chúng ta sẽ không bắt đầu bằng bệnh ung thư hay sự bất tử. Tôi cũng chưa muốn nói đến Đông y hay Tây y. Tôi muốn mời bạn quay ngược về nơi rất xa, nơi chưa có bệnh viện, chưa có bác sĩ, chưa có kính hiển vi, cũng là chưa tồn tại khái niệm virus và vẫn chưa có khoa học hiện đại như ngày nay. Bạn sẽ là một người sống cách đây khoảng 100.000 năm. Buổi sáng, bạn cùng bộ lạc của mình đi săn. Người bạn thân nhất của bạn vẫn còn cười nói. Anh ấy chạy nhanh hơn mọi người, khỏe mạnh và tràn đầy sức sống. Nhưng chiều hôm đó, một con bò rừng hút trúng anh ấy, hoặc một con hổ cắn vào cổ anh ta, hoặc đơn giản chỉ là một cơn sốt lạ. Đến sáng hôm sau, anh ấy không còn thở nữa. Điều kỳ lạ xảy ra ngay trước mắt bạn. Cơ thể ấy vẫn còn nguyên. Đôi mắt, khuôn mặt, bàn tay, mái tóc, không thiếu bất cứ thứ gì. Nhưng có một điều đã biến mất. Một điều vô hình, không ai nhìn thấy, nhưng ai cũng cảm nhận được. Hôm qua, đó là một con người. Hôm nay, chỉ còn là một cái xác. Chính khoảnh khắc ấy đã tạo ra một trong những câu hỏi đầu tiên của nhân loại. Điều gì vừa rời khỏi cơ thể này? Chúng ta ngày nay gọi đó là ý thức, não bộ hay hoạt động điện thần kinh. Nhưng tổ tiên chúng ta không có những từ ấy. Họ phải tự mình tìm một lời giải thích. Và bộ não con người có một đặc điểm rất thú vị. Khi không có câu trả lời, nó sẽ tạo ra một câu chuyện. Có lẽ có một thứ gì đó đã bay khỏi cơ thể. Có lẽ người ấy vẫn còn tồn tại ở đâu đó, chỉ là không còn nhìn thấy nữa. Có lẽ họ vẫn đang đứng cạnh chúng ta. Đó cũng là khoảnh khắc đầu tiên mà khái niệm linh hồn được nghĩ tới. Không phải trong một ngôi đền, không phải trong một cuốn kinh, mà bên cạnh thi thể của một người thân. Các nhà nhân học gọi giai đoạn này là animism hay tín ngưỡng vật linh. Đây là một trong những hình thức tín ngưỡng cổ xưa nhất mà con người từng biết. Người nguyên thủy tin rằng không chỉ con người có linh hồn, mọi thứ đều có. Cây có linh hồn, núi có linh hồn, dòng sông cũng có linh hồn, gió cũng có linh hồn, động vật càng có linh hồn, và người chết cũng không biến mất. Điều đáng kinh ngạc là những ý tưởng này xuất hiện ở rất nhiều nơi trên thế giới. Châu Phi, Siberia, châu Mỹ, Đông Nam Á, những cộng đồng chưa từng gặp nhau, chưa từng nói cùng một ngôn ngữ, nhưng lại cùng đi đến một kết luận. Chết không phải là kết thúc, mà là một sự chuyển đổi. Khi đã tin rằng người chết vẫn tồn tại, một câu hỏi mới lại xuất hiện. Nếu họ vẫn tồn tại, họ đang ở đâu? Họ có quay trở lại không? Họ có mang theo điều gì không? Họ có thể ảnh hưởng đến người sống không? Và từ những câu hỏi ấy, những nghi lễ đầu tiên dành cho người chết bắt đầu xuất hiện. Chôn cất, đốt lửa, đặt thức ăn bên cạnh thi thể, mang theo công cụ, vũ khí và mang theo đồ trang sức, như thể người chết sẽ tiếp tục một cuộc sống khác. Hàng chục nghìn năm đã trôi qua, các nền văn minh lần lượt xuất hiện. Ai Cập, Lưỡng Hà, Ấn Độ, Trung Hoa, Hy Lạp và La Mã. Mỗi nơi có một ngôn ngữ khác nhau, một tôn giáo khác nhau, một nền văn hóa khác nhau, nhưng tất cả đều dành cho cái chết một sự kính sợ đặc biệt.
và cùng có một niềm tin giống nhau. Sau khi tiếp xúc với người chết, người sống cần được thanh tẩy. Từ Việt Nam đến Nhật Bản, từ Ai Cập đến Do Thái, từ Hy Lạp đến Ấn Độ, chúng ta đều thấy những nghi thức gần như giống nhau. Có nơi dùng nước, có nơi dùng lửa, có nơi dùng muối, có nơi lại dùng khói hoặc dùng hương. Cũng có nơi chỉ cần chờ đủ số ngày. Nhưng mục đích đều giống nhau: loại bỏ một thứ gì đó còn sót lại sau cái chết. Điều thú vị là không ai có thể nhìn thấy thứ ấy. Nó không có màu sắc, không có hình dạng, không có mùi, nhưng gần như ai cũng tin rằng nó tồn tại. Người Trung Hoa gọi nó bằng nhiều cái tên: âm khí, tà khí, uế khí. Người Hy Lạp cổ đại gọi nó là miasma, một dạng ô nhiễm vô hình, có thể khiến con người gặp tai họa hoặc bệnh tật. Trong Do Thái giáo cổ đại, người chạm vào thi thể phải trải qua nghi thức thanh tẩy trước khi trở lại đời sống bình thường. Còn ở Nhật Bản, sau đám tang, nhiều người vẫn giữ thói quen rắc muối lên người trước khi bước vào nhà. Tại Việt Nam ta, có người tắm nước lá bưởi, có người đốt vía, có người bước qua chậu lửa, có người thay toàn bộ quần áo ngay trước cửa. Những nghi thức ấy khác nhau, nhưng dường như tất cả đều muốn trả lời cùng một câu hỏi: người chết có mang theo một điều gì đó không? Một điều thú vị hơn nữa, nếu bạn hỏi một người cách đây 3.000 năm điều gì làm con người mắc bệnh, họ sẽ không trả lời là virus, không phải vi khuẩn, không phải đột biến gen, bởi những khái niệm ấy chưa tồn tại. Thứ họ nhìn thấy là thế này: một người khỏe mạnh đến thăm nhà, có người mất. Vài ngày sau, người ấy cũng đổ bệnh. Ngày nay, chúng ta có thể nghĩ ngay đến cúm, lao, dịch hạch và Covid-19. Nhưng 3.000 năm trước, không ai nhìn thấy virus, không ai biết vi khuẩn. Họ chỉ thấy hai sự kiện xảy ra liên tiếp: đến đám tang rồi bị bệnh. Và bộ não con người lại làm điều mà nó luôn làm, là nối hai sự kiện ấy lại với nhau, rồi kết luận chính nơi có người chết đã mang bệnh đến. Đó có phải là mê tín? Tôi nghĩ chúng ta nên cẩn thận với từ mê tín, vì khi nhìn lại lịch sử, có rất nhiều điều từng bị coi là mê tín, sau này hóa ra lại là một phần sự thật. Ví dụ, người xưa không biết vi khuẩn, nhưng họ biết rằng sau khi chạm vào xác chết, có người cũng chết theo. Họ không biết tại sao, nhưng họ học được một bài học bằng kinh nghiệm: hãy cẩn thận. Thế là nghi thức thanh tẩy ra đời, không phải từ phòng thí nghiệm, mà từ hàng nghìn năm quan sát. Có thể họ giải thích sai nguyên nhân, nhưng đôi khi họ lại vô tình làm đúng hành động. Đây là điều xảy ra rất nhiều trong lịch sử y học. Một ví dụ khác là, trước thế kỷ 19, các bác sĩ châu Âu thường đi từ phòng khám nghiệm tử thi sang phòng sinh mà không hề rửa tay. Họ không biết bàn tay mình mang vi khuẩn. Hàng nghìn phụ nữ chết sau sinh và không ai hiểu vì sao. Cho đến khi bác sĩ Ignaz Semmelweis yêu cầu chỉ một việc rất đơn giản: rửa tay. Ban đầu, ông bị cười nhạo, đồng nghiệp cho rằng điều đó vô lý, bởi không ai nhìn thấy thứ đang bám trên tay. Thật kỳ lạ, có những lúc khoa học lại bị phản đối vì yêu cầu con người tin vào thứ vô hình. Trong khi hàng nghìn năm trước, tôn giáo và tín ngưỡng cũng từng nói đến những thứ vô hình đó. Chỉ là hai bên đang nói về những điều hoàn toàn khác nhau. Vậy, âm khí có phải là vi khuẩn? Không, đó là hai khái niệm khác nhau. Vi khuẩn có thể được nuôi cấy, virus có thể được giải trình tự. Chúng có thể được quan sát bằng kính hiển vi. Còn âm khí cho đến hôm nay vẫn là một khái niệm thuộc triết học, tín ngưỡng và đông y. Chưa có cách đo lường khách quan nào được cộng đồng khoa học chấp nhận. Nhưng điều đó cũng không có nghĩa người xưa hoàn toàn sai. Có thể họ đang mô tả một hiện tượng có thật bằng ngôn ngữ của thời đại họ. Và đây chính là điều khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn. Bởi càng đi sâu, chúng ta càng nhận ra
khoa học và văn hóa không phải lúc nào cũng là kẻ thù. Đôi khi chúng chỉ đang kể về cùng một hiện tượng bằng hai thứ ngôn ngữ khác nhau. Nhưng nếu gần như mọi nền văn minh đều tin rằng người chết để lại một điều gì đó, thì câu hỏi tiếp theo sẽ còn thú vị hơn. Điều gì khiến các nền văn minh ấy tin như vậy? Họ dựa trên quan sát nào, trải nghiệm nào, hay chỉ đơn giản là nỗi sợ hãi